Chào quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Hôm nay ngày 8 tháng 10. Và thưa quý vị, giữa sức ép không ngừng gia tăng từ chính quyền Bắc Kinh, Đài Loan không hề nao núng mà luôn tìm mọi cách để có thể sẵn sàng đối phó với kịch bản xấu nhất. Chính quyền bà Thái Anh Văn đã có những động thái nào đáng chú ý để xoay sở trước sự uy hiếp của Trung Quốc? Xin mời tất cả quý vị đón xem điểm nóng trong ngày của FBNC để cùng tìm hiểu vấn đề trên. Tờ Wall Street Journal vừa qua cho biết một lực lượng đặc nhiệm Mỹ đã bí mật đến căn cứ quân sự tạm thời ở Đài Loan để huấn luyện cho binh sĩ hòn đảo. Song song đó, Thủy quân lục chiến Mỹ cũng phối hợp các hoạt động huấn luyện tác chiến xuồng nhỏ với Đài Loan. Theo các quan chức Mỹ, hai nhóm trên đã hoạt động tại Đài Loan được ít nhất một năm. Một số chuyên gia cho rằng Trung Quốc dường như cũng đã biết chuyện này, nhưng việc công khai thông tin sẽ khiến Bắc Kinh có cớ để tăng cường sức ép với Đài Bắc. Lời chuyên gia đưa ra không lâu, Trung Quốc đã thể hiện cơn thịnh nộ, yêu cầu Mỹ cắt đứt quan hệ ngoại giao với hòn đảo. Trong một buổi họp báo ngày 8 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên yêu cầu Mỹ rút binh sĩ khỏi vùng lãnh thổ Đài Loan và tôn trọng các cam kết với Bắc Kinh. Cụ thể, ông nói nguyên tắc một Trung Quốc là nền tảng chính trị của quan hệ Mỹ-Trung Quốc. Hoa Kỳ phải cắt đứt quan hệ ngoại giao và hủy bỏ hiệp ước phòng thủ chung với Đài Loan. Đáng nói, ông Triệu còn nhắc lại cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo hồi tháng 9 vừa qua. Ông khẳng định Tổng thống Joe Biden nhấn mạnh là nước Mỹ không có ý định thay đổi nguyên tắc một Trung Quốc. Tờ Bloomberg cho hay. Mặt khác, phía Washington vừa tuyên bố vẫn duy trì các cam kết được đưa ra theo đạo luật quan hệ Đài Loan, nhưng Nhà Trắng không đề cập đến nguyên tắc trên. Vậy, theo lời Tổng thống Biden hôm 5 tháng 10, Mỹ và Trung Quốc đã đạt thỏa thuận về Đài Loan. Vậy đó là thỏa thuận nào? Là nguyên tắc một Trung Quốc hay đạo luật quan hệ Đài Loan? Quay lại với phản ứng của Trung Quốc, ông Hồ Tích Tiến, tổng biên tập Hoàn Cầu Thời báo vừa đe dọa sẽ kêu gọi quân đội không kích tiêu diệt toàn bộ lính Mỹ ở Đài Loan. Cụ thể, ông bình luận trên Twitter rằng tại sao lại bí mật, Mỹ nên cử 240 binh lính trong quân phục Mỹ công khai xuất hiện ở căn cứ Đài Loan, để rồi xem liệu quân đội Trung Quốc có tiến hành không kích tiêu diệt những kẻ xâm lược đó hay không. Những lời đe dọa đanh thép trên được đưa ra giữa lúc Đài Loan đang tiếp đón cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott và một phái đoàn thượng nghị sĩ Pháp. Theo Taiwan Focus đưa tin, ông Abbott ngày 8 tháng 10 nhấn mạnh Úc và Mỹ không thể khoanh tay đứng nhìn Đài Loan bị Trung Quốc nuốt chửng. Ông còn khẳng định việc máy bay Trung Quốc tăng cường áp sát Đài Loan cho thấy chuyện các nền dân chủ sát cánh cùng nhau đối phó Trung Quốc lại càng thêm quan trọng hơn. Có thể thấy giữa sức ép từ Bắc Kinh, Đài Loan đang cố gắng xoay sở tìm kiếm sự ủng hộ không chỉ từ Mỹ mà còn các nước yêu dân chủ khác. Và trong khi Mỹ đôi lần gây nhầm lẫn về chính sách Đài Loan, hòn đảo vẫn nỗ lực tăng cường phòng vệ bằng chính sách ngoại giao và tự nâng cao năng lực quân sự. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm nóng của FBNC và tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, CNN đã dẫn nguồn hai quan chức quốc phòng mới đây cho biết rằng một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Hải quân Mỹ đã va chạm vật thể chưa xác định ở Biển Đông vào ngày thứ Bảy tuần trước, nghĩa là ngày 2 tháng 10. Khoảng 15 thủy thủ trên tàu ngầm USS Connecticut đã bị thương nhẹ, hai người bị thương ở mức độ trung bình, nhưng may mắn là không gặp nguy hiểm đến tính mạng. Mới đây, Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA đã thông báo vừa thành lập một nhóm chuyên trách ứng phó với Trung Quốc và những mối đe dọa an ninh từ Bắc Kinh. CIA đánh giá đó là hiểm họa khó lường nhất mà Mỹ phải đối mặt. Ngoài ra, thì Giám đốc CIA William Burns cũng đã nhấn mạnh mối đe dọa đến từ chính phủ chứ không phải là người dân Trung Quốc. Và cũng liên quan đến Trung Quốc thì gần đây ảnh vệ tinh của một công ty Mỹ đã phát hiện nhóm tàu Type 022 của Trung Quốc neo đậu ở nhiều căn cứ hải quân. Nếu xảy ra giao tranh thì các tàu 022 sẽ tận dụng khả năng tàng hình của chúng để áp sát đối phương và phóng tên lửa hủy diệt. Trước đó thì loại tàu này cũng đã được phát hiện gần đá Vành Khăn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Mới đây, bà Jen Psaki, người phát ngôn của Nhà Trắng cho biết rằng Mỹ sẽ tuân theo các cam kết được đưa ra theo đạo luật quan hệ Đài Loan. Phát biểu này được đưa ra sau khi Tổng thống Biden nói với Trung Quốc rằng Mỹ sẽ tuân thủ thỏa thuận về Đài Loan. Vừa qua, thì chính phủ Nhật Bản cho biết rằng sẽ giám sát chặt chẽ tình hình ở eo biển Đài Loan, lo ngại cán cân quân sự ngày càng nghiêng về Trung Quốc. Chánh văn phòng nội các Matsuno Hirokazu phát biểu rằng do Đài Bắc và Bắc Kinh có quan hệ gần gũi về kinh tế, họ nên hướng tới đối thoại trực tiếp và xử lý những khác biệt một cách hòa bình. Trong một diễn biến khác, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ mới đây cũng cho biết Washington ủng hộ các nỗ lực nhằm giảm bớt sự đau khổ cho người dân Triều Tiên và có thể tham gia vào các nỗ lực cung cấp hàng hóa hỗ trợ cho những công dân bất hạnh này. Ông Ned Price khẳng định rằng Mỹ muốn hỗ trợ nhân đạo cho Triều Tiên, ngay cả khi nỗ lực phi hạt nhân hóa không tiến triển.
Trong khi đó, về phía Nhật Bản, đảng cầm quyền của nước này đang muốn tăng ngân sách quốc phòng để đối phó với các thách thức nghiêm trọng từ Trung Quốc và Triều Tiên. Tân Thủ tướng Fumio Kishida, người đứng đầu RTP mới đây cũng đã nói rằng chính phủ cần tăng chi tiêu cho môi trường an ninh trong khu vực đang xấu đi nghiêm trọng. Hãy cùng chuyển sang tình hình ở các khu vực khác. Vừa qua, công tố viên Áo đang tiến hành khám xét nhiều văn phòng của các quan chức đảng bảo thủ Nhân dân Áo của Thủ tướng Sebastian Kurz. Nhiều đồng minh thân cận của ông cũng đã bị khám xét văn phòng. Theo truyền thông Áo nhận định là để điều tra hối lộ liên quan đến các khoản tiền lớn của chính phủ trả cho quảng cáo của một tòa soạn. Theo một số nguồn tin, Thổ Nhĩ Kỳ đã đặt yêu cầu mua 40 máy bay chiến đấu F-16 với Mỹ. Đây là loại do Lockheed Martin sản xuất, kèm theo gần 80 thiết bị đi kèm. Thành viên NATO này đang muốn hiện đại hóa lực lượng không quân sau khi thương vụ F-35 thất bại. Mới đây, truyền hình Iran đã phát sóng một đoạn phim được cho là các tàu của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran truy đuổi tàu hải quân Mỹ. Phía Iran đã tuyên bố những hình ảnh này cho thấy sức mạnh và sự kiểm soát hoàn toàn của Iran trước Mỹ và các lực lượng nước ngoài tại Vịnh Ba Tư. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, một sự việc hy hữu đã xảy ra ở thành phố Jersey của Mỹ. Một người đàn ông rơi từ tầng 9 của một tòa nhà nhưng sống sót một cách thần kỳ. Theo nhân chứng kể với New York Post, thì người đàn ông này đã rơi từ tầng cao xuống mui một chiếc xe hơi hiệu BMW. Sau đó thì đã được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. Còn tại Trung Quốc, tỉnh Sơn Tây đã phải ban hành ứng phó thiên tai khẩn cấp mức độ 3 sau nhiều ngày mưa lớn gây lũ lụt và sạt lở. Hiện có 4 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Thưa quý vị, vừa qua một đoàn tàu không người bị trệt khỏi đường ray và một đường ống nước đã bị vỡ do động đất mạnh làm rung chuyển thủ đô Tokyo của Nhật Bản vào tối ngày 7 tháng 10. Truyền thông địa phương ghi lại hình ảnh đoàn tàu Nippori Toneri đã bị trật nhẹ khỏi đường ray sau khi dừng khẩn cấp ở miền Bắc Tokyo. Cả tuyến tàu đã bị đình chỉ từ sáng nay ngày 8 tháng 10. Tại Mỹ, ít nhất 4 người tử nạn khi mưa lớn gây ngập úng và lũ quét tại một số khu vực ở bang Alabama vào hôm ngày 6 tháng 10. Theo cảnh sát cho biết rằng lũ quét đã khiến một em bé 4 tuổi người Ả Rập thiệt mạng và 3 người khác tử vong do 2 ô tô bị cuốn khỏi lòng đường. Lực lượng biên phòng Maroc hôm 7 tháng 10 cũng đã ngăn chặn hàng trăm người di cư châu Phi cố gắng vượt biên sang thành phố tự trị Ceuta của Tây Ban Nha. Theo đài Faro TV của Tây Ban Nha, ít nhất 200 người di cư đã áp sát hàng rào biên giới sau khi tiếp cận thành phố bằng đường biển. Như thường lệ sẽ là một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 10 vừa qua, tập đoàn công nghệ Google cũng đã công bố kế hoạch đầu tư 1 tỷ đô la Mỹ vào châu Phi trong vòng 5 năm tới. Mục đích là để giúp châu lục này tăng cường khả năng truy cập Internet và tài trợ cho các công ty khởi nghiệp tập trung vào quá trình chuyển đổi số. Cũng liên quan đến Google, mới đây tập đoàn này cũng đã thông báo đang tận dụng sức mạnh công nghệ để đẩy lùi phần nào tình trạng ùn tắc giao thông gây ra ô nhiễm môi trường. Công nghệ mà Google đứng ra dùng ở đây đó chính là trí tuệ nhân tạo AI và là nhờ vào việc dùng AI để tối ưu hóa đèn tín hiệu. Một tháng sau khi El Salvador chính thức hợp pháp hóa đồng Bitcoin, người dân của nước này vẫn bị chia rẽ về vấn đề này. Một luồng ý kiến cho rằng sử dụng Bitcoin khá thuận tiện, trong khi nhiều ý kiến khác cho rằng họ vẫn chưa quen với sự thay đổi trên. Theo thống kê cho đến nay, khoảng 1/4 trong số 6,4 triệu người El Salvador đang sử dụng ứng dụng Chivo để giao dịch bằng Bitcoin. Vừa qua, Giám đốc chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hiệp Quốc tại Afghanistan, bà Mary Ellen McGrorty cũng đã cho biết trong một thông điệp qua video rằng hàng triệu người Afghanistan sống trong cảnh thiếu thốn từ nhiều năm qua và tình trạng này đã ngày càng tệ đi nhanh chóng từ khi Taliban lên nắm quyền cách đây 2 tháng. Vâng thưa quý vị, còn bây giờ từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 100.000 lượt tìm kiếm đó chính là giọng ca họa mi nước Anh nữ ca sĩ Adele. Sau khi tung teaser ca khúc Easy On Me, Adele vừa có lần đầu tiên chia sẻ về album mới và cuộc sống đời tư của mình. Theo đó thì album mới là những khía cạnh khác về con người của nữ ca sĩ, đánh dấu giai đoạn Adele chia tay chồng cũ là Konecki. Cô nói với tạp chí Vogue rằng không ai trong chúng tôi làm điều sai trái hay gây thương tổn cho nhau cả. Anh ấy không phải là một trong những người yêu cũ của tôi, mà anh ấy là bố của con tôi. Cùng với những lời chia sẻ, nữ ca sĩ còn khoe nhan sắc và vóc dáng thon gọn hậu giảm cân. Đây là một cú lột xác về ngoại hình khi cô cũng đã giảm 45 kg trong vòng 5 năm vừa qua. Điều đáng mừng là Adele hiện đang hạnh phúc bên bạn trai mới và nóng lòng chờ đợi sự phản hồi của khán giả với album mới của chính mình. Quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Và quý vị thân mến, trước khi khép lại chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin phép được chuyển đến quý vị một thông tin. Các nữ tiếp viên hàng không trong váy jeep và giày cao gót vốn là một hình ảnh quen thuộc trên các chuyến bay rồi. Thế nhưng một hãng hàng không ở Ukraine vừa qua cũng đã nảy ra một ý tưởng sáng tạo mang đến màu sắc mới cho các chuyến bay và cũng giúp cho nhân viên thoải mái hơn. Hãy cùng khám phá điều thú vị này trong phần giải trí cuối ngày quý vị nhé.
Alexandrina Denisenko, một tiếp viên hàng không dày dặn kinh nghiệm, chia sẻ với Reuters rằng cô có rất ít thời gian nghỉ ngơi khi làm việc và chỉ ước được thả lỏng đôi chân một chút vì phải mang giày cao gót suốt chuyến bay. Lắng nghe được tâm tư này, hãng hàng không SkyUp quyết định đặt dấu chấm hết cho váy zip và giày cao gót. Thay vào đó, các nữ tiếp viên có thể mặc thoải mái hơn với áo khoác blazer, quần thùng và giày thể thao. Một hình ảnh vô cùng năng động và trẻ trung. Mang giày cao gót thì tôn dáng và trông xinh hơn, điều đó thì khỏi cần bàn rồi. Nhưng ngắn cạnh chân ê buốt sau một chặng bay dài lắm. Giày sneaker là một lựa chọn hoàn hảo, nữ tiếp viên Denisenko vui mừng nói với Reuters. Cũng giống như màu đồng phục cũ, đồng phục mới của SkyUp có màu cam dựa trên màu sắc của bầu trời, chỉ có thể nhìn thấy trên độ cao lớn. Đó là một màu cam dịu giống như hoàng hôn và một màu xanh dịu giống lúc bình minh. Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.